Có hợp lý không? Hợp lý. Cái này ngay thị trường thế này một mũ lông một khúc nó không cho bạn, nghĩ là cay, tức là quá buồn. Quá buồn. Mày mà anh cho mày vay tiền là lát nữa anh sẽ gọi điện anh chú hỏi thăm kiểu ốm đau anh phải đến hỏi thăm khỏe không, động viên chăm sóc. Tôi đi làm cái tiền là anh.